Nếu một ngày bạn thức dậy và phát hiện sau lưng mình có thêm một cái đuôi, chắc chắn đó sẽ là chuyện gây chấn động không kém gì trúng số độc đắc. Nhưng nhìn rộng ra thế giới động vật thì đuôi lại là thứ quá đỗi bình thường. Từ chó, mèo, khỉ cho đến chuột, gần như là loài nào cũng có đuôi. Vậy tại sao riêng con người, một loài động vật có vú, lại thiếu đi bộ phận tưởng chừng rất cơ bản này? Đây không phải là một sự thiếu sót ngẫu nhiên mà là kết quả của một hành trình tiến hóa kéo dài hàng chục triệu năm. Nó liên quan đến cách tổ tiên chúng ta di chuyển ở trên cây, cách cơ thể thích nghi khi đứng thẳng, và thậm chí là cả những thay đổi nhỏ trong gen nhưng lại đủ sức làm thay đổi cả cấu trúc của cơ thể. Muốn hiểu vì sao con người không có đuôi, chúng ta phải quay ngược thời gian, trở về thời điểm mà tổ tiên của mình vẫn còn giống những con khỉ leo trèo giữa rừng rậm. Nếu phải tìm một điểm khởi đầu cho câu chuyện này thì nó không nằm ở con người, mà nằm ở một gia đình rộng hơn rất nhiều, gọi là gia đình linh trưởng. Và trong cái gia đình đó, con người không phải là một loài đặc biệt đứng tách biệt, mà thực ra nằm chung mâm với những cái tên rất quen thuộc như là tinh tinh, khỉ đột và đời ươi. Và điểm thú vị nằm ở chỗ, tất cả những anh em họ hàng này của con người cũng đều không có đuôi. Điều đó có nghĩa là gì? Nghĩa là việc con người không có đuôi không phải là một sự kiện riêng lẻ, không phải là việc kiểu như là tự nhiên một ngày đẹp trời thì đuôi nó cụt đi, mà là một nhánh tiến hóa đã không còn đuôi từ rất lâu rồi. Cụ thể, các nhà khoa học cho rằng tổ tiên chung của nhóm vượn, bao gồm cả con người và những cái con như là gia đình linh trưởng kia, đã mất đuôi từ khoảng 20 cho đến 30 triệu năm trước. Nói cách khác, nếu quay ngược thời gian về thời điểm đó, bạn sẽ không thấy một con người có đuôi rồi tự nhiên rụng mất. Bạn sẽ thấy một sinh vật giống khỉ đang dần tiến hóa thành vượn người, và trong quá trình đó, cái đuôi bắt đầu trở nên lạc quẻ, lạc lõng so với cơ thể mới. Đây là một điểm cực kỳ quan trọng. Con người không phải là khỉ bị mất đuôi, mà là hậu duệ của một nhóm đã từ bỏ cái đuôi của mình từ trước đó rồi. Nhưng tại sao lại phải từ bỏ cái đuôi? Để hiểu tại sao chúng ta từ bỏ cái đuôi, hãy tưởng tượng cuộc sống của những tổ tiên xa xưa của con người. Những loài linh trưởng cổ, giống như nhiều loài khỉ ngày nay, sống chủ yếu ở trên cây. Và trên cây thì không có đường bằng phẳng như dưới đất, phải nhảy từ cành này sang cành khác, phải giữ thăng bằng trên những nhánh cây nhỏ xíu. Trong cái môi trường đó, cái đuôi chính là vũ khí tối thượng. Nó giúp giữ thăng bằng, giúp điều chỉnh hướng khi nhảy. Thậm chí một số loài còn có thể có cái đuôi của mình cuốn lại để bám vào cành cây. Như vậy, nếu bạn là một con khỉ mà mất đuôi thì khả năng cao là bạn sẽ ngã sấp mặt suốt ngày. Nhưng rồi một nhóm linh trưởng bắt đầu thay đổi cách sống. Họ không còn di chuyển theo kiểu là chạy trên cành cây nữa, mà di chuyển theo kiểu đu mình bằng tay. Hai cánh tay trở nên dài hơn, vai linh hoạt hơn, và cách di chuyển cũng thay đổi hoàn toàn. Khi đu mình như vậy thì trọng tâm cơ thể không còn nằm ở phía sau nữa mà dồn lên phần trên. Lúc này cái đuôi không còn đóng vai trò giữ thăng bằng như trước. Nó giống như bạn đang đu xà mà lại mang theo một cái ba lô ở phía sau, không những không giúp ích gì mà còn vương víu. Và trong quá trình tiến hóa, một thứ không còn hữu ích thì sớm muộn cũng sẽ bị loại bỏ. Không phải vì ai đó quyết định bỏ, mà vì những cá thể không cần đến nó vẫn sống tốt, thậm chí là sống tốt hơn. Qua hàng triệu năm, cái đuôi này dần ngắn lại, yếu đi, và cuối cùng nó biến mất hoàn toàn. Nó giống như việc bạn không dùng một nhóm cơ nào đó trong thời gian dài, lâu dần cơ đó sẽ teo tóp lại. Ở cấp độ tiến hóa, quá trình này diễn ra trên quy mô hàng triệu năm, và kết quả là cả một loài không còn đuôi nữa, đó chính là các loài linh trưởng, trong đó có loài người. Nếu câu chuyện chỉ dừng lại ở việc leo trèo thì có thể đuôi là không cần thiết, nhưng khi tiến hóa tiếp sang con người, mọi thứ còn đi xa hơn thế. Con người là một trong số rất ít các loài động vật có thể đi thẳng hoàn toàn bằng hai chân. Và khi bạn đứng thẳng như vậy, toàn bộ cơ thể sẽ thay đổi. Trọng lực không còn phân bố như khi đi bằng 4 chân nữa, tất cả dồn xuống phần dưới cơ thể. Lúc này cơ thể cần một hệ thống mới để giữ mọi thứ ổn định, và đó chính là sàn chậu, một nhóm cơ nằm ở đáy cột sống, có nhiệm vụ nâng đỡ các cơ quan nội tạng. Điều thú vị là nhiều nhà khoa học cho rằng các cơ từng liên quan đến việc điều khiển đuôi đã được tái sử dụng để phục vụ chức năng mới này. Như vậy thì cái đuôi đó giống như một bộ phận bị cắt giảm nhân sự, nhưng nhân sự đó không bị bỏ phí. Họ được điều chỉnh sang một vị trí quan trọng hơn trên cơ thể. Và khi một cấu trúc vừa không còn cần thiết, vừa bị thay thế chức năng, thì khả năng nó biến mất gần như là điều chắc chắn. Thậm chí, nếu bạn thử tưởng tượng con người hiện đại mà có đuôi thì sẽ thấy nó rất là bất tiện. Ngồi ghế thì phải khoét một cái lỗ, mặc quần phải có phần thêm riêng cho đuôi. Chưa kể việc chạy nhảy cũng dễ vướng víu, mà chả may ngồi vào đuôi thì rất đau. Nói vui thì tiến hóa đã tối ưu hóa thiết kế của con người, và cái đuôi là một chi tiết bị loại bỏ trong quá trình tối ưu đó. Nhưng vẫn còn những dấu tích. Một trong những bằng chứng rõ ràng nhất cho câu chuyện này lại nằm ngay trong cơ thể của con người hiện đại. Khi một phôi thai phát triển trong bụng mẹ, ở giai đoạn đầu nó thực sự có một cái đuôi nhỏ. Đây không phải là hình ảnh tưởng tượng mà là một cấu trúc giải phẫu có thật. Tuy nhiên khi quá trình phát triển tiếp diễn, phần đuôi này sẽ dần thoái hóa và biến mất.
cuối cùng nó chỉ còn lại một dấu vết nhỏ là xương cụt, phần cuối cùng của cột sống. Xương cụt chính là tàn tích tiến hóa, giống như một di vật còn sót lại từ quá khứ xa xôi. Nhưng mà thế giới của chúng ta thì vốn chứa đầy rẫy những điều bất ngờ. Thế giới rất nhiều thứ hay. Đã từng có những trường hợp có người sinh ra với đuôi, nhưng đây là hiện tượng cực kỳ hiếm và được xem là một dị biệt bẩm sinh chứ không phải là tiến hóa ngược về thời kỳ ngày xưa. Trong y học, các bác sĩ ghi nhận từ thế kỷ 19 đến nay chỉ có vài chục đến hơn 100 ca sinh ra được mô tả rõ ràng trên toàn thế giới. Tỷ lệ này chỉ xuất hiện một lần trên hàng triệu ca sinh, tức là phần lớn chúng ta sẽ không bao giờ gặp ở ngoài đời. Tuy nhiên, chính những trường hợp hiếm hoi này lại là bằng chứng sống động cho thấy cơ thể con người vẫn còn lưu giữ dấu vết của quá khứ tiến hóa. Thực ra cái gọi là đuôi người ở bối cảnh này không hoàn toàn giống với đuôi của động vật. Có hai dạng chính. Dạng thứ nhất được tạm gọi là đuôi thật, tức là một phần nhô ra ở vùng xương cụt, thường dài vài cm, cấu tạo chủ yếu từ mô mềm, mạch máu và dây thần kinh, chứ không có xương sống kéo dài như đuôi của khỉ hay mèo. Một số trường hợp thậm chí có thể cử động nhẹ. Dạng thứ hai được gọi là đuôi giả, thực chất là các dị dạng, ví dụ như là các khối u bất thường ở cột sống hoặc vấn đề thần kinh. Nhìn thì giống đuôi chứ không phải là tàn tích của sự tiến hóa thực sự. Nguyên nhân của hiện tượng này nằm ở quá trình phát triển phôi thai. Khi còn trong bụng mẹ, vào khoảng tuần thứ 4 đến tuần thứ 6, phôi người thực sự có cái đuôi nhỏ như đã nói. Đây là giai đoạn rất sớm của phát triển, khi cơ thể vẫn mang nhiều đặc điểm chung với tổ tiên xa xưa. Sau đó, theo lập trình sinh học, phần đuôi này sẽ thoái hóa và biến mất. Nhưng nếu quá trình này gặp trục trặc, ví dụ như một gen không tắt đúng lúc, thì phần đuôi sẽ không biến mất hoàn toàn, dẫn đến việc em bé sinh ra vẫn có một phần nhô ra giống đuôi. Khi ghép tất cả những yếu tố này lại với nhau, bạn sẽ thấy câu chuyện rất thú vị, và nó là sự kết hợp của nhiều yếu tố. Vì sao con người không có đuôi? Bởi vì tổ tiên chúng ta thuộc nhóm vượn và nhóm này đã mất đuôi từ hàng chục triệu năm trước. Sự thay đổi trong cách di chuyển khiến đuôi không còn cần thiết. Khi tiến hóa sang dáng đứng thẳng, cơ thể lại cần những cấu trúc quan trọng hơn. Và ở cấp độ di truyền, một đột biến gen có thể đóng vai trò kích hoạt quá trình này. Tất cả những yếu tố đó cộng lại qua hàng triệu năm đã tạo nên một kết quả như ngày hôm nay chúng ta thấy. Chúng ta sờ vào phần sau của mình và thấy không có đuôi. Và thế là từ những sinh vật leo trèo trên cây hàng chục triệu năm trước, qua vô số lần update, chúng ta ngày nay trở thành một loài đứng thẳng, biết nói, biết suy nghĩ, nhưng lại không có cái đuôi nào ở phía sau nữa. Thật may mắn phải không nào? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Đừng quên góp ý những chủ đề có thể thực hiện ở trong tương lai. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.